Một cái câu hỏi quan trọng được đưa ra ở tại đây, đó là cái phước thật nó đến từ đâu? 그렇지만 중요한 질문은요, 참된 복이 어디에서 옵니까? 참된 복. Nhiều khi chúng ta nói chúc phước cho anh, chúc phước cho chị, năm mới nhận được phước nha, nhưng mà phước nó có đến đâu? Đó là mình nói rồi đúng không nào? Nó chỉ là một cái lời mà trong vậy, trong mình mong đợi, mình ao ước cái điều đó đến với mọi người. 우리 만날 때마다 축복해주고 말로 이렇게 은혜 많이 받으세요, 복 많이 받으세요라고 하는데, 근데 그 복이 내 말에서 나옵니까? 그 복이 어디에서 옵니까? 말로만 그런 거지. 내 마음 그렇게 기대하고 그리고 다른 사람에게 그것을 그 복을 받을 수 있는 것을 바라본 거지, 원하는 거지. Vấn đề ở chỗ là chúng ta có thật sự nhận được cái phước đó hay không, và cái phước thật đó có đến với chúng ta hay không. 문제는 우리 진짜 그 복을 받을 수 있습니까? 그 참된 복 우리에게 올 수 있습니까? 아니면 말로만 됩니까? hay là chỉ là lời nói thôi? Chúng ta quay lại trong phân đoạn Kinh Thánh, trong cái bối cảnh của sách Luca đoạn 11 câu 27, chúng ta cùng xem lại câu Kinh Thánh này. 우리 다시 한번 오늘 이 본문 배경 한번 봅시다. 누가복음 11장 27절 말씀 다시 한번 읽읍시다. Chúng ta cùng đọc chung với nhau. Đức Chúa Giêsu đương phán những điều ấy. Có một người đàn bà ở giữa dân chúng cất tiếng thưa rằng: phước cho già đã ba ngài và vú đã cho ngài vú. Tại đây chúng ta thấy khi Chúa Giêsu lúc đó đang giảng dạy như vậy, có một người phụ nữ ở trong đám đông nói lớn tiếng. Bà rất là cảm động và bà đã nói lên một cái câu nói lớn lên. 그 예수님께서 그때 말씀 전하고 계시는데 어떤 한 여인이 그 무리 가운데 큰 소리로 말했습니다. Bà nói như thế nào? Phước cho già đã cứu mang ngài và vú đã cho ngài vú. 당신을 낳고 기른 태와 그 젖이 복이 있습니다라고 그렇게 얘기했습니다. Thưa quý vị, đây là một cái lời khen, đây là một cái lời nói tốt đẹp đúng không? Bà đâu có phải nói được sai những cái điều gì xấu xa đâu. 이 말은 정말 좋은 말 얘기하고 있는 거죠, 이 사람이. là một lời khen rất đẹp và nói một cách rất là đạo đức đúng không nào? 이 말은 정말 매우 경건하고 아름다운 칭찬처럼 된 말인데. Thế nhưng tại đây chúng ta còn phải để ý cái vấn đề nằm ở trọng tâm, nằm ở cái vấn đề chính là trọng tâm của phước nó nằm ở đâu. 그렇지만 우리가 살펴봐야 하는 것은 그 복 중심은 어디에 있습니까? Lời khen này không, chúng ta thấy rằng lời khen này có đặt trọng tâm nơi Chúa Giêsu hay không? 이 칭찬하는 말이, 이 말의 조점은요, 혹시 예수님 자신에게 있습니까? đây là bà này, bà đang khen ai? khen ai? 이 여인이 누구를 칭찬했습니까? khen ai? khen mẹ của Chúa, là cái người đã sanh ra Chúa, đó chính là Mary đúng không? 이 여인 칭찬 조점은 예수님이 아니고 예수님을 낳았던 엄마 마리아에게 얘기하는 거죠. trọng tâm của nó nằm ở người đã sinh ra Chúa Giêsu. 이 조점은 예수님을 낳은 사람에게 있습니다. Thế thì chúng ta thấy con người chúng ta rất dễ đánh giá phước qua những điều chúng ta có thể nhìn thấy được. 여기 보면은 우리 사람 눈은요, 사람은 눈에 보이는 것으로 복을 판단하기 쉬웁니다. Cho nên thưa quý vị, ngày nay mình thấy người này có tiền, người này được phước, 이 사람이 돈 많네, 복이 많다.
người này nổi tiếng, người này được phước. 이 사람이 유명하네. 복 있는 사람이구나. người này có vợ đẹp, được phước. 정말 아름다운 와이프가 있네. 복이 있구나라고 합니다. người này có nhiều con. 오, được phước. 자녀들이 많네. 복이 있구나라고 합니다. Thưa quý vị, nếu cho rằng gia đình nào có nhiều con thì mới được phước thì chắc gia đình tôi không được phước, bởi vì nhà tôi có một mình. đúng không nào? 만약에 자녀가 많다고 그게 복이 있다. 그거 판단 그 기준으로 한다 보면 우리 가족 제가 복이 없는 사람이에요. 혼자 있으니까 외동딸이니까. Thưa quý vị, nhiều khi chúng ta cứ nhìn thấy những cái gì mắt mình nhìn thấy mình cho mình nói như vậy là nó mới được phước. Phải có ô tô, ủa đi giàu á, ô tô phải có nhà cao cửa rộng, có nhiều đất đai, 자동차 있고 땅도 많고 빌딩도 있고 그것을 보면서 복이 있다. 사람들이 그렇게 많이 얘기합니다. Nhưng thưa quý vị, cầu xin Chúa cho chúng ta nhận ra được rằng là phong đoạn kinh thánh này, Chúa Giêsu cho chúng ta biết được là cái trọng tâm mà Chúa ban phước không phải là vào những cái điều đó. cái phước thật đến không phải là ở trọng tâm đó mà là ở điều khác cơ. 그래서 오늘 이 본문을 통해서 예수님께서 우리에게 정말 중요한 사실을 알아주셨습니다. 복조점미가 그런 것들 아니고 그 중심이 그런 것들 아니고 말하기 그런 거 그러면 어디에 있습니까? chúng ta cùng nhau đọc câu 28. 우리 이 18절 말씀 다 같이 읽읍시다. chúng ta cùng đọc chung với nhau. Đức Chúa Giêsu đáp rằng những kẻ nghe và giữ lời Đức Chúa Trời còn có phước hơn. Amen. tại đây Chúa Giêsu đã trả lời một cách rất là rõ ràng. 여기 보면은 예수님께서 분명하게 대답하셨습니다. Chứ đó là gì? Phải. Nhưng mà cái phước cho người, cái phước đến đó là phước cho những người nào mà nghe lời Đức Chúa Trời và giữ lấy. Điều đó mới là cái người, mới chính là cái người được phước. 예수님께서 오히려 하나님의 말씀을 듣고 지키는 자가 복이 있다고 말씀하셨습니다. thực sự Chúa không phủ nhận Mary. 여기서 예수님은 마리아를 부정하지 않습니다. Nhưng mà Ngài xác định là cái phước thật. Nhưng mà cái phước thật, cái phước lớn hơn nữa đó là gì? Đó là cái phước đúng tới cái tiêu chuẩn mà Chúa đã cho chúng ta biết được ngày hôm nay. 그렇지만 예수님께서 복의 기준을 다시 잡아주신 겁니다. Tại đây chúng ta nhận ra phước không đến từ quan hệ nhưng mà từ sự vâng phục. 여기 보면은 복이 관계부터 온 거 아니고 순종에서부터 온 겁니다. phước không đến từ huyết thống hay là mối quan hệ đặc biệt. 복은 혈통이나 특별한 관계에서 오지 않습니다. Nhưng mà phước đến từ cái việc gì? Nghe. Chúa Giêsu nói là gì? Nghe và vâng giữ lời của Đức Chúa Trời. 그렇지만 복은 하나님의 말씀을 듣고 지키는 데서 오는 겁니다. Thế thì bất cứ ai nghe và vâng lời Chúa thì đều được phước. 아멘. 아멘. 그래서 누구든지 말씀을 듣고 순종하는 사람은 복이 있습니다. Dù gia đình của chúng ta, ba mẹ của chúng ta không phải là con của mục sư, chúng ta không phải là con của trưởng lão. 내가 목사님 딸 아들이 아니지만, 장로님 자녀 아니지만, chúng ta có thể là những người đầu tiên trong gia đình mà mình không có biết Chúa. Mọi người không có tin Chúa, mình không phải là sống và được sinh ra ở trong một cái gia đình tin nhận Chúa từ bé.
아니지만 내 부모님, 내 가족, 내 친척, 내 가문이 예수님을 모르고 안 믿는 사람들이지만 내가 주님을 믿고 말씀 듣고 순종하는 사람이면은 내가 복이 있는 겁니다. Cho nên quan trọng ở tại đây là gì? Không phải cha mẹ mình như thế nào. 중요한 것은 내 부모님 어떤 사람인지는 그거 아니고 vấn đề quan trọng là bản thân mỗi cá nhân của chúng ta đối diện trước mặt Chúa, chúng ta lắng nghe lời Chúa, chúng ta có nghe và vâng giữ lời Chúa hay không. 그래서 중요한 것은 내가 주님 앞에 서 있을 때 내가 주님 앞에 진짜로 주님 말씀을 듣고 지키는 사람입니까? Chúng ta có nghe chưa? 말씀을 들었습니까? Chúng ta có làm theo chưa? 그 말씀대로 지켰습니까? Đó là điều quan trọng, 중요한 겁니다. nghe không chưa đủ thưa vậy. 듣는 것만 아직 충분하지 않습니다. nhưng mà phải giữ. 네, 지키는 것까지 해야 됩니다. nhiều người nói rằng tôi nghe lời Chúa, tôi biết lời Chúa nhiều lắm. mà cứ nghĩ rằng như vậy là chúng ta được phước rồi. 많은 사람들이 내가 말씀 많이 들었습니다. 말씀 많이 알고 있습니다. 그 정도만 해도 내가 복이 있는 것을 생각하는 거인데 quý vị hiểu lầm rồi đó. 그게 오해가 됩니다. không phải đâu. nếu chúng ta nghĩ như vậy là chúng ta sai đó. 그렇게 생각한다고 하면 틀렸습니다. đối với Chúa không phải là nghe là đủ, 듣는 것만 아니에요. mà là chúng ta phải giữ lời Chúa. 그렇지만 우리가 그 말씀 지켜야 하는 겁니다. nghe lời Chúa là một điều quan trọng và chúng ta không còn quan trọng hơn nữa đó là và quan trọng hơn nữa đó là chúng ta phải giữ lời Chúa. bởi vì đức tin thật không dừng lại ở cái tai mà đức tin thật phải đi xuống đời sống của chúng ta. 아멘. 우리 참된 믿음은요 귀에만 머물지 않습니다. 삶으로 내 인생으로 내려와야 됩니다. nó phải được thể hiện ra đời sống. 내 인생에서 나타나야 됩니다. và việc vâng giữ lời Chúa tại đây chúng ta cần phải để ý một điều nữa là chúng ta vâng giữ lời Chúa. đôi lúc chúng ta cảm thấy rằng mình không có vâng giữ lời Chúa, mình thấy mình thiếu sót điều này, thiếu sót điều kia, thế thì mãi mãi chúng ta không bao giờ được phước hết. 여기 말씀 지키는 것은 가끔 우리 보니까 내가 열심히 해도 말씀대로 지키지 못했습니다. 그러면 내가 계속 복이 있는 사람 아니구나라고 생각할 수 있는데 nhưng không thưa quý vị. vâng lời, giữ lời Chúa không nghĩa là chúng ta phải sống hoàn hảo. 말씀 지킨 것은요 완벽하게 사는 것을 뜻이 아닙니다. nhưng mà vâng giữ lời Chúa có nghĩa là gì? 그렇지만 이 지키는 것은 뭡니까? đó là chúng ta luôn quay trở về với lời Chúa mỗi khi chúng ta vấp ngã. biết quay trở về với lời Chúa. dẫu rằng chúng ta vấp ngã, chúng ta sai, chúng ta thiếu sót, nhưng bây giờ chúng ta nghe và chúng ta đi quay trở lại với Chúa. 그거 바로 우리가 넘어질 때마다 말씀으로 돌아오는 것입니다. 우리가 넘어질 수 있습니다. chúng ta có thể vấp ngã, chúng ta có thể thiếu sót, 부족할 수 있습니다. thế nhưng mà ngày hôm nay khi chúng ta nghe lời Chúa rồi thì chúng ta làm gì? 그렇지만 오늘 이렇게 우리 말씀 다시 들으니 우리 하나님 말씀 들었을 때 우리 어떤 태도 있습니까? không phải là chúng ta ngồi yên 가만히 있는 거 아닙니다. hay là chúng ta bỏ cuộc 포기하는 거 아닙니다. mà là chúng ta sẽ quay trở lại với lời Đức Chúa Trời và làm theo lời Đức Chúa Trời ngay từ thời điểm đó. 그렇지만 우리가 다시 돌아오는 것을 결심하고 말씀대로 우리 다시 지키는 겁니다. tôi đưa ra chương trình đọc kinh thánh trong năm 2026. theo 그 송구 예배 때 2026년 우리 다 같이 1년 동안 전제 성경 읽자 그 프로그램을 제가 공지했는데
ban đầu mọi người đọc háo hức lắm. 처음에는 우리가 열심히 열정적으로 우리가 매일매일 읽습니다. nhưng mà từ dần sau chuyện gì xảy ra? 근데 점점 보니까 어떤 일이 생기죠. thỉnh thoảng cái mình bận, 가끔 우리가 바빠서, thỉnh thoảng cái mình mệt quá mình ngủ quên, 너무 피곤해서 잤어요. và chúng ta bỏ một số ngày. 그리고 보니까 내가 며칠 좀 잊지 못했습니다. nhưng nghe lời Chúa, một người nghe lời Chúa và vâng giữ có nghĩa là gì? chúng ta phải làm gì ở tại đây? 그러면은 이제 내가 말씀 듣고 주님 말씀 지키는 자는 어떻게 해야 됩니까? quay trở lại và bắt đầu lại. 다시 돌아오고 그리고 다시 시작하면 됩니다. đừng bỏ cuộc, 포기하지 말고요. chúng ta hãy tiếp tục đọc lời Chúa mỗi ngày. 계속 매일 이제 시작해도 말씀 읽으시기 바랍니다. khi nào mà chúng ta có thời gian thì chúng ta lại đọc lại những cái phần mà mình chưa làm được, đúng không nào? 신앙 있을 때도 우리가 못했던 그 부분은 우리 다시 읽으면 괜찮잖아요. cho nên đừng có bỏ cuộc, 포기하지 말고요. và nếu chúng ta giả sử có vấp ngã đi chăng nữa, hãy đứng dậy và quay trở lại với lời của Đức Chúa Trời. 만약에 우리가 넘어졌어도 다시 일어나서 다시 주님 말씀에게 돌아오시기 바랍니다. hãy bắt đầu từ thời điểm đó. 그 시점, 그 말씀 들었을 때 그 시점에 chúng ta đứng lên và quay trở lại là được. 다시 일어나서 다시 돌아오면 됩니다. đầu năm mới, Chúa sẽ không hỏi chúng ta là lập bao nhiêu kế hoạch đâu. 우리 새해 하나님은 우리가 몇 개 계획을 세웠는지 물어보시지 않습니다. nhưng mà Ngài sẽ hỏi chúng ta rằng chúng ta có sẵn sàng sống theo lời Ngài hay không? đó là điều quan trọng đối với Chúa. 그렇지만 하나님은요, 우리가 말씀대로 살 준비가 되어 있는지 묻고 싶습니다. cái phước lớn nhất trong đời sống của con đức nhân là cái phước được lời Chúa dẫn dắt thưa quý vị. 진짜 그리스도인의 가장 큰 복은요, 말씀에 인도받는 삶입니다. bởi vì chúng ta sẽ đi đúng đường. 왜냐하면 정말 다른 길로 갈 수 있습니다. và đó là con đường phước hạnh Chúa hướng dẫn chúng ta. 그거 바로 축복된 길로 갈 수 있는 축복된 길입니다. cho nên cầu xin Chúa Ngài cho chúng ta chọn lời Chúa là cái kim chỉ nam cho cuộc đời của mình, chứ không phải bất cứ ai. 내 인생 인도하는 것을 바로 말씀 선택하시기 바랍니다. 다른 사람이 아니고요. không phải là cái tấm lòng của chúng ta, tiêu chuẩn của chúng ta, đầu óc của chúng ta, trí tuệ của chúng ta. 내 지혜로, 다른 사람 지혜로 내가 인도를 받는 거 아니고, mà hãy quay trở lại và nắm chặt lấy lời Chúa để bước đi, vì Chúa là đấng đã chuẩn bị sẵn sàng tất cả mọi phước hạnh cho chúng ta trong lời của Đức Chúa Trời. và Chúa nói, lời Chúa hôm nay Chúa Giêsu đã khẳng định là gì? phước cho cái người nào nghe và vâng giữ lời của Chúa Trời. phước ở tại đó Chúa này. 여러분, 우리 진짜로 말씀 듣고 따라간다고 할 때 그 말씀 안에 있는 모든 주님께서 주신 축복이 거기 안에 다 있습니다. 그리고 오늘 말씀대로 예수님께서 말씀해 주셨습니다. 주님 말씀 듣고 지키는 사람은 복이 있도다라고 그렇게 말씀하셨으니까 확실한 겁니다. đừng tìm một phước ở tại đâu hết. Chúng ta hãy đến với Chúa, đấng ban lời Chúa cho chúng ta, đấng hướng dẫn cuộc đời của chúng ta bằng lời Chúa để chúng ta được nhận phước thật từ lời Chúa. 다른 곳에서 복을 찾지 맙시다. 우리 다시 주님한테 와서 그 주신
주신 그 복, 그 말씀 안에 있는 모든 주님 축복이 있는 거이기 때문에 주님한테 돌아오시기 바랍니다. 아멘. Tôi rất vui khi quý vị amen. Dù mình amen thì cả 제가 기쁜 거인데요. Và tôi tin chắc là Chúa còn vui hơn nữa khi mà nghe chúng ta amen, đúng không quý vị? 그리고 저보다 더 주님께서 얼마나 기쁘세요. 여러분 아멘 하니까. Năm 2016 hãy tìm thật nhiều phước từ nơi lời Đức Chúa Trời. 아멘. 2016년 우리 진짜로 더 많은 아주 많은 주님께서 주신 축복 말씀에서 우리가 받으시길 바랍니다. 네. Thưa quý vị, nguyện Chúa cho chúng ta trở thành người được phước như lời Chúa dạy hôm nay. 오늘 우리 모두 다 복 있는 사람 되시기 바랍니다. 주님 말씀대로 저는 이름이 Chúa thật sự nguyện. 우리 다 같이 일어나서 기도하시기 바랍니다. Chúng ta cùng nhau hát với nhau bài ca nguyện cầu, sau đó chúng ta cầu nguyện. 우리 찬양 부르고 그리고 기도합니다. Và chúng ta hãy tìm đến với Chúa và nói với Chúa: Chúa ơi, con hứa nguyện với Ngài rằng năm 2026 con sẽ nghe và làm theo lời Chúa. 그리고 주님 앞에 나와서 주님 2026년 저는 말씀 듣고 주님 말씀 사모하고 주님 말씀대로 살겠습니다. 약속하시기 바랍니다. chúng ta cùng nhau hát với nhau bài ca nguyện cầu 찬양 부릅시다. 말씀하시기 바랍니다. 주님께서
이 시간 우리 주님께 얘기하시기 바랍니다. 저도